Trùm xã hội đen đột ngột chớt đuối. Cảnh sát chìm có ngoại hình tương đồng. Đóng giả trùm xã hội đen bước vào cuộc sống của hắn. Chiếm giữ biệt thự của lão đại, tiêu xài tiền bạc của lão đại, chăm sóc đại tẩu, hiệu lệnh đám đàn em không ngừng bành trướng thế lực. Trên con đường nằm vùng như đi trên băng mỏng, không ngừng leo lên những đỉnh cao mới. Trùm xã hội đen Đông Hải Lục Tống Văn vô tình rơi xuống biển chết đuối. Nhưng tin tức đã bị phong tỏa nghiêm ngặt. Người vợ xinh đẹp quyến rũ của hắn, cả giới giang hồ đều không ai biết hắn đã mất. Lục Thành Phong à, cậu và Lục Tống Văn trông quả giống nhau. Lần này tôi hy vọng điều động cậu mạo danh Lục Tống Văn, xâm nhập vào nội bộ xã hội đen thành phố Đông Hải của chúng ta. Đây chính là trùm xã hội đen Lục Tống Văn, và ảnh cưới của hắn với vợ từ 5 năm trước. Trở thành quá phụ rồi, thật đáng tiếc. Nhưng cảnh sát Vân tỉnh chúng ta có chịu thả tôi ra không? Nhìn xem mấy cái thứ quái quỷ này trói tôi kìa. Không biết còn mẹ nó tưởng tôi phạm tội tài đình. Tôi đã nộp đơn lên bộ xin điều động đặc biệt. Chỉ cần cậu đồng ý sang tỉnh Giang Đông của chúng tôi nằm vùng, biên chế của cậu có thể trực tiếp chuyển sang Giang Đông chúng tôi. Giờ cậu cho biết thái độ đi. Tôi bảo đảm sẽ tích cực hợp tác với chính quyền, mê mương. Triệu Chính Vi, ông xem tôi còn lựa chọn nào khác sao? Tiếp tục nằm vùng là con đường sống duy nhất của tôi. Được. Vậy tôi sẽ giới thiệu sơ qua về vụ án cho cậu. Tập đoàn Cường Thịnh tỉnh Giang Đông là một tổ chức tội phạm xã hội đen khổng lồ. Thủ đoạn tàn nhẫn, chống lưng phía sau sâu không lường được, thậm chí còn có quan hệ với nước ngoài. Điều đáng sợ nhất là gián điệp của bọn chúng đã xâm nhập vào nội bộ phía cảnh sát chúng ta. Người nằm vùng trước đó chưa đầy một tuần đã bị bại lộ. Sau đó bị bọn chúng phân thây rồi. Nội gián ẩn mình rất sâu. Phía cảnh sát Giang Đông trong tình trạng bảo mật, rà soát nội bộ nhiều vòng mà vẫn chưa có manh mối gì. Cho nên lần này chọn cậu vào nằm vùng. Có một nhiệm vụ quan trọng, chính là ở trong hang ổ địch, cố gắng điều tra ra kẻ nội gián đang ẩn náu trong nội bộ cảnh sát. Ông nói thêm về tình hình ở thành phố Đông Hải đi. Tập đoàn Cường Thịnh ở thành phố Đông Hải có 5 chi nhánh. 5 chi nhánh này đóng đô ở 5 khu vực khác nhau. Đại ca của mỗi chi nhánh quản lý một địa bàn riêng, được gọi là Đông Hải Ngũ Hổ. Lục Tống Văn kế thừa vị trí của cha mình, mới lên làm lão đại và lọt vào nhóm Ngũ Hổ. Biệt danh trên giang hồ là Ngoan Ngoãn Hổ. 3 năm trước cưới ngựa bị thương phần hạ bộ, nên đã mất khả năng sinh con. Dừng lại đi, nhạy cảm quá. Đại tẩu 3 năm nay coi như phải chịu khổ rồi. À, có thể nói là như vậy. Trời đất, đúng là phí của trời mà. Vậy nên nhìn từ hồ sơ cá nhân, tên trùm xã hội đen Lục Tống Văn này rất hèn nhát, rất tự ti và vô dụng. 3 ngày trước một mình ra bờ biển uống rượu giải sầu, uống say quá nên lao đầu xuống biển chết đuối. Ai là người có mặt tại hiện trường? Thi thể được xử lý thế nào? Đích thân đội trưởng đội hình sự Đông Hải đã tới hiện trường vụ Lục Tống Văn mất. Cậu ấy là học trò của tôi, đáng tin chứ? Tuyệt đối không để tin Lục Tống Văn chớt lọt ra ngoài. Thi thể của Lục Tống Văn cũng đã được tôi sắp xếp tiêu hủy rồi. Được rồi, hãy đưa hết các tài liệu mà các ông đã chuẩn bị về Lục Tống Văn cho tôi, bao gồm cả ảnh chụp tại hiện trường lúc Lục Tống Văn chớt. Di vật của một nhân vật nhạy cảm bị chớt đối như vậy, tôi cảm thấy có chút uẩn khúc. Vậy quyết định thế đi. Bây giờ tôi sẽ thông báo cho cảnh sát Vân tỉnh thả cậu. Không cần đâu. Đi thôi, tôi thực sự không thể chờ đợi thêm được nữa. Dành ra 2 ngày thời gian, Lục Thành Phong tìm hiểu kỹ hơn về Lục Tống Văn và hồ sơ tài liệu về xã hội đen thành phố Đông Hải. Nhìn vào bức ảnh của Lục Tống Văn, Lục Thành Phong sửa kiểu tóc giống hệt Lục Tống Văn, y hệt như lúc anh ta còn sống. Nhưng về giọng nói của Lục Tống Văn, cũng như dáng đi và các chi tiết khác, Lục Thành Phong không có cách nào học theo, bởi vì thời đại này thực sự thiếu tư liệu nghe nhìn. Mọi thứ chỉ có thể dựa vào khả năng ứng biến. Tối ngày thứ 3, Lục Thành Phong đã chuẩn bị xong xuôi, cầm theo chiếc túi da lúc sinh thời của Lục Tống Văn, đã đến nhà của Lục Tống Văn ở khu trung tâm thành phố Đông Hải. Lão đại, sao ngài lại đột nhiên quay về vậy? Lão đại, ngài tạm thời không được vào trong. Vợ tôi ở trong nhà à? Đại tẩu đang tiếp khách. Hay là lão đại ra ngoài đi dạo một lát đi. Khoảng 1 tiếng nữa rồi hãy quay lại.
Vớ vẩn, một tiếng cái nỗi gì. Giờ tôi vào được chưa? Lão đại, tên đàn em ôm lấy mặt. Kinh hãi nhìn Lục Thành Phong. 5 ngày không gặp, sao lão đại đột nhiên lại biết ra tay đánh người rồi? Trước đây bất kể là ai cũng dám ức hiếp ngài mà. Ai ở ngoài đó ồn ào thế? Chồng à? Lục Thành Phong nhìn qua khe cửa vào trong phòng khách, phát hiện vệ sĩ thân cận của Ôn Lan Lan là anh Luân, cũng đang cầm nửa ly rượu vang đỏ. Dép của tôi đâu? Anh nói cái gì cơ? Sao thế? Có phải giọng của tôi nghe hơi khàn không? Phải, chỉ là trước đây anh về nhà chưa bao giờ chịu thay dép cả. Sao hôm nay lại chủ động thế? Tôi muốn đi tắm. Chẳng lẽ lại đi đôi giày da rách nát này vào phòng tắm à? Mấy ngày nay anh đi đâu thế? Để mình ra nông nỗi này, để lát nữa nói sau. Hai đứa tụi bay cũng vào đây cho tao, đừng có đứng ở cửa nữa. Đến vâng. Lão đại, cuối cùng ngài cũng về rồi. Bà xã, xả nước nóng giúp tôi với. Tôi mệt quá, phải đi tắm cái đã. Ôn Lan Lan nhìn Lục Thành Phong với vẻ ngạc nhiên, sau đó xoay vòng eo thon gợi cảm đi lên tầng 2. Nhân lúc Ôn Lan Lan quay đi, Lục Thành Phong vội vàng nghiêng tai lắng nghe, để phán đoán xem nhà vệ sinh tầng 2 ở đâu. Chẳng mấy chốc, nước nóng trong nhà vệ sinh tầng 2 đã được xả xong. Lên tắm đi, đến ơ. Cô giúp tôi lấy quần áo sạch để thay luôn đi. Lục Thành Phong im lặng lắng nghe tiếng bước chân của Ôn Lan Lan. Phán đoán phương hướng, đại khái là biết được bình thường quần áo của mình được đặt ở đâu. Một lúc sau, Lục Thành Phong đã tắm xong, thay bộ quần áo mà Lục Tống Văn mặc lúc sinh thời. Sau khi xuống lầu, Lục Thành Phong phát hiện Ôn Lan Lan đang tựa người một cách tào nhã bên quầy quán bar. Anh Luân, cậu ngồi đi, đừng căng thẳng. Thế sao hả anh Luân? Có phải cậu rất thích đại tàu không? Trong những ngày tôi vắng mặt, có phải cậu đã ngủ với đại tàu rồi không? Câu nói này giống như tiếng sét ngang tai, trực tiếp làm chấn động cơ thể của anh Luân. Lục Tống Văn, anh đang nói bậy bạ gì đó? Năm ngày anh mất tích, anh Luân đã luôn đi tìm anh, vô cùng vất vả. Tối nay cậu ấy còn chưa ăn cơm, em chỉ giữ cậu ấy lại ăn bữa cơm uống ly rượu thôi. Vậy cô dám nói anh Luân không hề muốn quyến rũ cô không? Khuôn mặt xinh đẹp của Ôn Lan Lan đỏ bừng, tâm trí càng thêm rối bời. Anh Luân là anh chàng đẹp trai có tiếng trong tập đoàn, vừa giỏi đánh đấm vừa trượng nghĩa. Kể từ khi làm vệ sĩ kiêm tài xế riêng cho cô quả thực có rất nhiều thiện cảm với anh ta. Lão đại, tôi không phủ nhận, tôi thực sự rất thích đại tẩu. Hy vọng lão đại có thể thành toàn. Anh Luân biết lão đại trước mặt này nhu nhược vô năng, nên khi nói ra những lời quá phận này cũng không cảm thấy đường đột. Anh Luân à, dù sao tôi cũng là lão đại của cậu mà. Cậu đã không còn chút kiêng dè nào nữa rồi sao? Lão đại, chẳng phải có câu nói rất hay sao? Nếu đã không thể mang lại hạnh phúc cho đối phương, thì chi bằng hãy buông tay. Anh nhìn lại mình xem, trong tập đoàn là người mờ nhạt nhất, không có chút công trạng nào. Địa bàn thì ngày càng thu hẹp, đại tàu đi theo anh chỉ càng thêm khổ sở thôi. Quan trọng nhất là 3 năm trước cơ thể anh bị thương, chuyện đó không còn dùng được nữa rồi. Chẳng lẽ anh nỡ lòng nhìn đại tàu đi theo anh mà phải chịu cảnh góa buộc cả đời sao? Anh Luân im miệng. Cậu điên rồi sao? 5 ngày trước tôi tâm trạng không tốt, một mình lái xe ra bờ biển để giải khuây. Lúc đó tôi muốn uống rượu giải sầu, bảo cậu đi mua rượu cho tôi. Chai rượu này là cậu mua về cho tôi đúng không? Cậu đã giở trò trong đó rồi phải không? Sắc mặt của anh Luân càng trở nên khó coi hơn, tay cũng vô thức đưa về phía thắt lưng. Xem ra tối nay buộc phải ngả bài rồi. Rót lão đại, chiếm lấy đại tẩu, sau đó thăng lên ngũ hổ của tập đoàn. Tống Văn, cô ta vạn lần không ngờ tới, người chồng vốn dĩ luôn nhu nhược nhát gan này lại dám rút dao làm người khác bị thương. Cạnh bên, Điên Kê và Tiểu Lục, hai đàn em này cũng nhìn đến ngay người. Nói rõ đầu đuôi sự việc đi. Nếu nói sự thật, tôi có thể nể tình anh em bấy lâu, mà trị thương cho cậu. Cậu phải hiểu rõ, tốc độ mất máu của cậu hiện tại rất nhanh, thời gian còn lại cho cậu không còn nhiều đâu. Hiểu chưa? Lão đại, tôi sai rồi. Tôi quá thích đại tẩu rồi, nên tôi mới hạ thuốc gây ảo giác vào rượu của anh. Nó có thể khiến anh bị ảo giác, sau đó rơi xuống biển, trông giống như bị đuối nước mà mất. Như vậy tôi có thể có được đại tẩu, rồi ngồi vào vị trí của anh. Lão đại, tôi sai rồi, xin anh cứu tôi với. Anh Luân, đồ khốn kiếp này, 5 ngày nay cậu còn giả nhân giả nghĩa buôn ba đi tìm lão đại, hóa ra đều là do cậu làm. Thái độ nhận sai của anh Luân khá tốt đấy. Lão đại, cầu xin anh cứu tôi, cầm máu giúp tôi.
Mẹ kiếp, cấu kết với đại tẩu mưu sát đại ca. Mà cậu còn hy vọng đại ca đưa cậu đi bệnh viện sao? Tiểu Lục, Điền Kê, qua đây bồi thêm vài nhát, cùng tiện anh Luân một đoạn nào. Các cậu không dám ra tay à? Tội danh giết người định để một mình lão đại tôi gánh sao? Sau này các cậu bán đứng tôi, để một mình tôi ăn kẹo đồng à? Nếu như vậy thì lão đại tôi phải tiến hành kiểm soát rủi ro thôi. Tiểu Lục và Điền Kê đều hiểu, nếu không leo lên con thuyền tặc này, em là bản thân mình sẽ bị diệt khẩu. Tiểu Lục và Điền Kê không còn cách nào khác, chỉ đành tiến lên bồi thêm vài đao, cho đến khi anh Luân hoàn toàn chết hẳn. Đừng thẫn thờ ra đó nữa, đã làm thì đừng có do dự lo trước ngó sau. Vứt xác xuống biển đi. Nhớ lồng 2 lớp bao tải, bên trong bỏ thêm 10 tảng đá. Bà xã. Anh có chắc anh là chồng tôi không? Trước đây ngay cả rớt một con gà anh cũng không nỡ. Anh còn nói anh không muốn dính dáng đến bang hội nữa. Nhưng hôm nay lúc anh vung đao, còn tàn nhẫn hơn bất kỳ lão đại nào trong tập đoàn. Sao anh lại trở nên như thế này? Lúc Thành Phong lặng lặng ngồi đó, không nói một lời nào, trong lòng lại thầm vui mừng. Quả nhiên vào lúc này, sự chú ý của Ôn Lan Lan đều tập trung vào sự tương phản trong tính cách của Lục Thành Phong, mà bỏ qua ngoại hình và cảm giác. Trả lời tôi đi, rốt cuộc anh là ai? Tôi cảm thấy anh không còn là Lục Tống Văn mà tôi từng biết nữa rồi. Em có biết nguyên lý của lò xo không? Khi lò xo bị nén đến mức cực hạn, lực bật lại của nó cũng là lớn nhất. Tôi đã ngâm mình dưới biển 2 ngày 2 đêm. Tôi đã suy nghĩ rất nhiều. Trước đây tôi đúng là một kẻ phế vật. Lão đại tập đoàn chèn ép tôi, địa bàn không giữ được. Đàn em anh Luân thậm chí còn muốn giết tôi để thay thế. Trước đây tôi giống như một con chó không biết sủa. Nhưng kể từ bây giờ, tôi sẽ trở thành một con chó dữ. Một con chó dữ sẵn sàng cắn chết kẻ khác bất cứ lúc nào. Bà xã, chúng ta nên nghỉ ngơi thôi. Kể từ đêm nay, tôi sẽ cho em thấy một người chồng hoàn toàn mới. Bỏ tay anh ra. Ngủ ngây cái gì chứ? Sức khỏe anh thế nào, anh không tự biết rõ sao? Lúc này Ôn Lan Lan trong lòng chỉ cảm thấy tâm thần bấn loạn. Trong 5 ngày này, cô ấy cứ ngỡ chồng mình đã mất rồi, thậm chí đã tính đến chuyện kết hôn với anh Luân, để bắt đầu một cuộc sống mới. Mặc dù anh ấy có vẻ như muốn vực dậy lần nữa, nhưng làm sao mà dễ dàng như thế được. Địa bàn bị gặm nhấm chỉ còn lại đúng một nơi, khu tắm hơi Đại Phú Hào. Đàn em hầu như cũng bỏ chạy sạch rồi, trong khi 4 đại lão gia khác tiền bạc muôn vàn, binh hùng tướng mạnh, đang thời kỳ đỉnh cao, làm sao mà đấu lại họ đây? Đại tẩu, khu tắm hơi của chúng ta bị đồn cảnh sát Thành Trung niêm phong rồi. Nhân viên đều đã chạy sạch rồi. Đại tẩu, đây là tài sản cuối cùng của công ty chúng ta. Tại khu Thành Trung trong số 5 khu vực của tập đoàn, địa bàn của nhà họ Lục nằm ở Thành Trung. Năm xưa khi cha của Lục Tống Văn còn sống, địa bàn Thành Trung chưa bao giờ có ai dám động vào. Nhưng kể từ khi Lục Tống Văn kế thừa nghiệp cha, các thế lực khắp nơi đều đến tranh giành việc làm ăn của nhà họ Lục. Giờ đây ngay cả tài sản duy nhất cũng sắp bị niêm phong rồi. Tôi qua đó ngay đây. Tôi muốn xem họ dựa vào cái gì mà làm vậy. Đi thôi, tôi đi cùng cô xem thế nào. Anh đi thì có ích gì chứ? Anh đâu phải là cha anh. Nửa tiếng sau, Lục Thành Phong và Ôn Lan Lan đã đến khu tắm hơi Đại Phú Hào tại Thành Trung. Vào lúc này, trưởng đồn cảnh sát Thành Trung đến Trương Vĩnh Quang đang bắt đầu niêm phong khu tắm hơi, dán lệnh niêm phong. Đại tẩu, anh Luân. Trương sơ, khu tắm hơi Đại Phú Hào của chúng tôi mở bao nhiêu năm nay không sao. Tại sao? Nói niêm phong là niêm phong ngay vậy. Liên quan đến tệ nạn, thực thi theo pháp luật. Trương Vĩnh Quang, ông đừng có diễn trò đó với tôi. Khu tắm hơi này đã mở được 10 năm rồi. Trong ngành này có những mánh khóe gì, chẳng lẽ ông không rõ sao? Tôi là Ôn Lan Lan đây, ông hứa cái gì chứ? Cô còn tưởng mình vẫn là con dâu của nhà đại lão ra sao? Cha chồng của cô đã chết rồi. Cút ra, đừng có cản trở tôi thực thi công vụ. Ngay khi Ôn Lan Lan sắp nổi trận lôi đình, Lục Thành Phong chen vào giữa hai người, tách hai người ra. Trương sơ, bên ngoài đông người phức tạp, không tiện lắm, chúng ta vào trong nói chuyện đi. Có gì mà nói chứ? Chỉ xin ông cho tôi 5 phút thôi, đảm bảo sẽ khiến ông hài lòng. Nếu không hài lòng, tôi sẽ không bao giờ làm phiền ông nữa. Vậy cho anh 5 phút. Không được quá 1 giây đâu đấy. Trương sơ, mời uống trà. Nhưng Trương Vĩnh Quang chỉ hừ lạnh một tiếng, chẳng thèm nhìn Lục Thành Phong lấy một cái. Anh chỉ đành đặt tách trà sang một bên. Trương sơ, chắc hẳn ông cũng biết, nhà họ Lục chúng tôi luôn bị các đại cá khác trong tập đoàn ức hiếp. Khu tắm hơi Đại Phú Hào này là sản nghiệp cuối cùng của chúng tôi rồi. Mong Trương sơ giơ cao đánh khẽ. Nếu không, vợ chồng chúng tôi thực sự không còn đường sống nữa.
Pháp luật sao có thể nói chuyện tình cảm? Mấy thứ còn lại như sofa, tivi gì đó. Cứ bán được đồng nào hay đồng nấy đi, đừng. Trương Sơ, ông cũng biết quy mô của Đại Phú Hào rất lớn. Vị trí đẹp, kinh doanh đã lâu, lượng khách quen rất đông, có người ghen ăn tức ở rồi báo cáo cũng là chuyện thường. Ông xem như thế này được không? Ông cứ ra giá đi. Ông bảo bao nhiêu, tôi đưa bấy nhiêu. Đây không phải là vấn đề đưa nhiều hay ít. Đây là vấn đề nguyên tắc. Hôm nay bắt buộc phải niêm phong. Dù có là ông trời xuống đây cũng vô dụng thôi. Có phải là vì người khác đưa nhiều hơn không? Lục Tống Văn, tôi là làm việc theo pháp luật. Anh tốt nhất nên hợp tác một chút. Nếu không, hôm nay tôi có thể bắt anh đi đấy. Cái thứ gì không biết. Dám hoa tay múa chân với tôi à? Mau đóng cửa rồi cút đi. Ở khu vực trung tâm này không có cơm cho hai vợ chồng anh ăn đâu. Trương Sơ, bàn lại chút đi. Cút, một tên bù nhìn phế vật như anh có tư cách gì mà bàn bạc với tôi? Anh dám tấn công tôi, anh muốn chết à? Muốn nói chuyện đàng hoàng với ông mà ông không chịu đúng không? Có nói chuyện được không? Khốn khiếp, có nói chuyện được không hả? Lục Tống Văn, anh dám động vào tôi. Anh chết chắc rồi. Tôi đảm bảo sẽ khiến anh cả đời này không ra ngoài được đâu. Trương Sơ, bây giờ tôi lệnh cho ông. Chút nữa hãy xuống dưới đích thân gỡ bỏ niêm phong đi. Ai cho cậu sự tự tin đó? Vậy để tôi nói cho ông nghe. Hoặc là hôm nay ông rước tôi, hoặc là tôi sẽ đợi đến lúc khiến ông sống không bằng chết. Rước cậu tôi của thật không có lá gan đó đâu. Không có sao, vậy thì chờ chết đi. Trương Sơ, có lẽ trí nhớ của ông bị sai lệch rồi. Cái Đại Phú Hào này, ba tôi đã kinh doanh từ 10 năm trước rồi. Lúc đó ông ấy còn cùng ông uống rượu vui vẻ. Tình cảm cực kỳ tốt luôn ấy chứ. Mỗi năm ông ấy biếu ông bao nhiêu, ông còn nhớ không? Tôi không biết cậu đang nói cái gì. Tôi không quen thân với nhà họ Lục các người. Có lẽ ông là quý nhân nên hay quên, nhưng nhà họ Lục chúng tôi thì không dám dễ dàng quên đâu. Sau khi ba tôi mất, khi tôi dọn dẹp di vật của ông ấy, tôi đã phát hiện ra một cuốn sổ cái, tên và số tiền của ông nằm chình nghình trong đó. Hay là bây giờ tôi giúp ông hồi tưởng lại một chút? Hay là mang đến cục chống tham nhũng giúp ông hồi tưởng? Ba cậu thật không biết điều. Lục Thành Phong mỉm cười, trong lòng thầm thở phào nhẹ nhõm. Thật ra chuyện cuốn sổ cái là chuyện không hề có thật. Lục Tống Văn, cậu đưa cuốn sổ cái đó ra đây cho tôi. Ngày mà cuốn sổ cái được đưa ra, chính là ngày mà tôi và ông sẽ cùng chết chung. Nếu ông, Trương Vĩnh Quang, muốn dồn Lục Tống Văn tôi vào đường cùng, thì ông cũng đừng mong sống tiếp. Dù sao chuyện tôi đi tù hay bị tử hình cũng là chuyện sớm muộn thôi. Tôi đã chuẩn bị tâm lý từ sớm rồi. Nhưng trước khi chết, tôi nhất định phải kéo theo một kẻ chết cùng. Không biết Trương Tổng ông đây đã có chuẩn bị tâm lý để chết cùng tôi chưa nhỉ? Cái đồ chó điên nhà cậu, không phải Trương Vĩnh Quang tôi muốn hại cậu. Cậu đừng có sổ bậy cắn can. Vậy thì là ai đang hại tôi? Là Trần Nam và Trần Bang trong tập đoàn của các người. Bọn họ nhìn vào vị trí của Đại Phú Hào mà đỏ mắt thèm thuồng, muốn chiếm đoạt địa bàn của Trần Nam và Trần Bang. Tại thành phố Đông Hải, địa bàn thuộc quản lý của Luân Hồ Trương Bưu, một trong ngũ hổ của tập đoàn Cường Trong 3 năm qua, băng đảng Cự Thành Nam đã mở 4 nhà tắm hơi ngay tại khu vực trung tâm tắm hơi Đại Phú Hào của nhà họ Lục rồi. Hiện tại, chúng thậm chí còn muốn bóp nghẹt sản nghiệp cuối cùng của nhà họ Lục. Trương Sơ, ông báo tin cho cả hai bên tôi cũng không ngại. Nhưng giới hạn của tôi là xưởng này không được niêm phong. Vừa dứt lời liền thẳng tay xé bỏ tờ niêm phong. Một lát sau, Lục Thành Phong hộ tống Trương Vĩnh Quang xuống lầu. Nhân viên hành pháp và đám đàn em dưới lầu nhìn thấy, ai nấy đều kinh ngạc. Trương Sơ, đầu của ông bị sao vậy? Quần băng gạc dày thế kia. Trương Sơ, sao ông lại bất cẩn thế chứ? Lại đâm sầm vào kính như vậy. Ông xem này, vẫn còn đang chảy máu. Đến đây, để tôi lau giúp ông. Trương Vĩnh Quang xẹt một cái xé bỏ tờ niêm phong. Toàn trường xôn xao. Trong đám đông đứng xem, một gã phạm vỡ hung tợn rời khỏi hiện trường. Kẻ này chính là Đại Náo, một trong tứ đại kim cương, dưới trướng Luân Hổ Trương Bưu của băng đảng Cự Thành Nam. Trời nóng được thế này, lại đổ mồ hôi rồi. Em đi tắm cái đã. Ôn Lan Lan bỏ lại Lục Thành Phong, đi vào phòng tắm ở tầng 2. Nhân cơ hội này, Lục Thành Phong vội vàng kiểm tra kỹ lưỡng phòng khách ở tầng 1. Làm cảnh sát chìm lâu năm đã tạo thành thói quen, cứ đến một nơi nào đó, việc đầu tiên là xác nhận xem có máy nghe lén hay không. Sau khi kiểm tra kỹ một lượt xác nhận an toàn, Lục Thành Phong lại cẩn thận lục lọi khắp các ngăn tủ. Một là để làm quen với vị trí đặt các đồ vật trong nhà, hai là tìm tóc của Lục Tống Văn để lại lúc còn sống, để tiêu hủy. Thậm chí ngay cả da chết cũng không bỏ sót. Tống Văn, anh sao thế? Vào tủ quần áo lấy giúp em bộ nội y. Em quên mang vào rồi. Lấy bộ nào?
lấy bộ anh thích nhất lúc trước ấy. Lục Thành Phong không còn cách nào khác, đành phải bấm bụng đi vào phòng ngủ chính ở tầng 2. Mở cửa tủ quần áo của Ôn Lan Lan ra. Tống Văn, anh đang làm gì đấy? Tìm thấy chưa? Ở phía trên đó. Lục Thành Phong tiến tới, thẳng thừng đẩy cửa phòng tắm ra mà không hề né tránh. Vì thế ánh mắt của Lục Thành Phong rất bình thản, giống như đang nhìn một người đàn ông vậy. Anh lấy nhầm rồi. Trước đây anh đâu có thích em mặc bộ này. Rốt cuộc là anh bị làm sao vậy? Sao cứ thấy có gì đó không đúng? Nhưng bộ này là bộ em thích nhất mà. Anh nghĩ em nên mặc theo ý muốn của mình thì hơn. Kìa, giờ cái miệng cũng dẻo quá nhỉ. Ra ngoài đi, Lục Thành Phong trong lòng thở phào nhẹ nhõm. Vừa nãy trong tất cả đống quần áo, Lục Thành Phong phát hiện bộ màu hồng này có mức độ sườn cũ cao nhất. Hơn nữa nó còn được đặt ở vị trí dễ lấy nhất. Điều này khả năng cao là Ôn Lan Lan thường xuyên mặc bộ này nhất. Vì phụ nữ sau khi tắm còn phải sấy tóc, dưỡng da trong thời gian khá lâu, nên Lục Thành Phong đã có đủ thời gian để kiểm tra tầng 2. Khi kiểm tra một chiếc túi da không mấy khi dùng của Lục Tống Văn, bên trong ngăn túi nhỏ lại giấu một viên nang cyanide giả cực nhỏ có thể ngậm trong miệng. Tống Văn, xuống lầu uống với em một ly đi. Anh nhìn em như vậy làm gì? Xuống uống với em một ly. Trước khi ngủ mà không uống là em không ngủ được đâu. Đôi mắt đẹp của Ôn Lan Lan cứ trầm ngâm nhìn Lục Thành Phong, không nói lời nào. Anh không muốn uống, đi ngủ sớm đi. Vậy anh bế em lên giường đi. Được. Anh không ngủ cùng em sao? Không phải lâu nay chúng ta vẫn ngủ riêng phòng à? Lúc tắm buổi tối, Lục Thành Phong đã nhận ra được khi Ôn Lan Lan lấy nội y cho anh là từ một phòng ngủ khác. Vừa nãy khi vào phòng ngủ chính lấy nội y, Lục Thành Phong phát hiện trong chiếc tủ quần áo khổng lồ không có lấy một bộ đồ nào của Lục Tống Văn. Điều đó chứng tỏ bình thường Lục Tống Văn hoàn toàn không ở phòng ngủ chính. Không ngủ cùng em cũng được, vậy mát đến xa cho em một chút đi. Anh đấy, những việc khác thì không ra gì nhưng tay nghề thì được đấy. Lục Thành Phong biết câu nói này của Ôn Lan Lan hoàn toàn không có vấn đề gì, bởi vì lúc nãy khi kiểm tra đồ đạc, Lục Thành Phong ở trong tủ đầu giường đã phát hiện ra nửa chai tinh dầu hoa hồng dùng để mật sắc. Một đại tẩu như Ôn Lan Lan chắc chắn sẽ không dễ dàng để đàn em mật sắc cho mình, mà trong nhà lại không có người giúp việc, nên lời giải thích duy nhất chính là Lục Tống Văn bình thường sẽ giúp cô ấy mật sắc bằng tinh dầu sao? Mê mơ, Ôn Lan Lan nói xong liền xoay người nằm sấp xuống giường. Lục Thành Phong ở phía sau lặng lẽ nhìn cơ thể được cuốn trong khăn tắm. Tôi hỏi anh còn nhớ 5 ngày trước khi anh rời khỏi nhà, em đã nói gì với anh không? Mình có phải là đặc xá Lục Tống Văn đâu. Sao mình biết được 5 ngày trước hai vợ chồng họ đã nói gì với nhau? Nói đi chứ, việc em nói với anh lúc đó, anh suy nghĩ đến đâu rồi? Anh đang nỗ lực thay đổi rồi. Vậy nên ngày đó anh bỏ nhà đi là vì hôm đó em đề nghị ly hôn sao? Đôi khi em nghĩ anh luôn nói cũng đúng. Nếu đàn ông không thể đem lại hạnh phúc cho phụ nữ thì thà buông tay còn hơn. Vậy mà cô còn rước người ta. Là hắn ta có ý định rước tôi đấy chứ. Tống Văn, không phải em là người thực dụng nên không theo anh, mà là những ngày tháng này thực sự không sống nổi nữa rồi. Bây giờ anh xem anh lăn lộn đến mức nào rồi. Ra ngoài lăn lộn mà đàn em chẳng có, tiền bạc cũng không, địa bàn cũng sắp bị mấy đại ca khác cướp sạch rồi. Em ở bên anh chẳng thấy chút cảm giác an toàn nào cả. Nhưng chẳng phải anh đã nói rồi sao? Anh ngâm mình dưới biển 2 ngày 2 đêm đã thông suốt rồi. Từ việc rớt anh Luân, anh đã bắt đầu thay đổi rồi. Anh sẽ ngày càng ngang tàng hơn, thế lực sẽ ngày càng lớn mạnh hơn, em chắc chắn sẽ thấy thôi. Khoan bàn đến chuyện anh có làm cho thế lực lớn mạnh hơn được không. Cho dù anh thực sự có một tay che trời đi chăng nữa, thì cái thứ đó của anh vẫn là đồ bỏ đi rồi. Năm nay em mới 25 tuổi. Em là một người phụ nữ bằng xương bằng thịt. Một vài hạnh phúc của người phụ nữ vốn dĩ không phải lời giải thích nào cũng bù đắp được. Chúng ta ly hôn đi. Lão đại, đại tẩu, người của Trần Bang ở phía nam kéo đến tận cửa rồi. Tiếng kêu đau đớn của Điền Kê truyền đến từ bên dưới. Ôn Lan Lan vừa nghe thấy, lập tức khoác áo rồi rời khỏi giường. Đến rồi, phụ nữ thành phố trắng trẻo thật. Đại tẩu thật quyến rũ, nhất định phải chiếm lấy. Tôi nhớ ra rồi, anh là một trong tứ đại kim cương dưới trướng Lùn Hổ. Tên là gì nhỉ? Đại Náo. Lục Tống Văn à? Là Đại Náo, không phải đồ nhát gan.
Chính là đại não. Mẹ nó, bị điếc tai hả? Đủ rồi, tại sao lại đánh người của tôi? Muốn đến bàn chút chuyện làm ăn với anh, bọn chúng không cho vào, nên đành phải đánh vào thôi. Đến bàn chuyện làm ăn với tôi, nếu tôi không đoán lầm, có phải muốn bàn việc thu mua nhà tắm hơi đại phú hào của tôi không? Đầu tiên là nhờ Trương Vĩnh Quang phong tỏa địa bàn của tôi, muốn ép tôi rút lui. Kết quả không ngờ Trương Vĩnh Quang không phong tỏa được, nên nửa đêm chạy đến đây làm loạn sao? Có chút não không vậy? Vậy có đàm phán được không? Đại nào nói xong liền nhìn 9 tên đàn em phía sau. 2 tên đàn em thậm chí dùng dao phay gõ vào bàn trà, phát ra những tiếng động chói tai. Đây là uy hiếp à? Muốn đàm phán, đương nhiên có thể. Em là anh cũng không dám không đàm phán. Đại nào nói xong, dẫn theo đám đàn em định ngồi xuống chiếc sofa da cao cấp sáng loáng. Đừng ngồi, tôi đang ngồi. Các người đứng đó mà đàm phán với tôi. Tôi, Lục Tống Văn, là một trong ngũ hổ của tập đoàn Cường Thịnh ở Đông Hải, cùng vai về với đại ca Trương Bưu của các người. Các người chỉ là đàn em, là hậu bối. Bàn chuyện làm ăn mà mẹ nó không biết giữ quy tắc hả? Đám các người có tư cách gì mà đòi ngồi ngang hàng bàn chuyện với tôi?